VF3 hay là VinFast đều là những hãng xe mà rất là mới, nó sẽ có phát sinh rất nhiều lỗi. Các bác đừng mõm ở đây là nó tung ra một chiếc xe mà nó vẫn có lỗi như thế mà vẫn bán được à? Không phải. Vậy thì giải pháp là gì? Và cái giải pháp an toàn nhất, quan trọng nhất mà các bác phải làm đó là... Xin chào các bác đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Thì đây là một video mà rất hay, rất giá trị. Và mình khẳng định là tất cả những chủ xe VF3 đều cần phải xem video này. Vì đây là video mà tổng hợp tất cả những lỗi cả phần cứng và phần mềm trên VF3, nguyên nhân và đặc biệt là giải pháp cho những lỗi là gì. Sau cái quá trình thời gian mình sử dụng, mình lắng nghe, mình ghi nhận thì VF3 này nó có những cái lỗi. Mình sẽ chia video này thành hai phần. Phần thứ nhất đó là lỗi phần mềm, phần thứ hai đó là lỗi phần cứng và giải pháp cũng như cách khắc phục cho nó như thế nào. Thì VF3 bản chất là một chiếc xe mới toanh, thế nên là không thể tránh khỏi cái câu chuyện là phát sinh lỗi trong cái quá trình các bác sử dụng. Vậy thì khi phát sinh lỗi thì chúng ta dựa vào đâu để chúng ta xác định nguyên nhân? Nếu mà không tìm được nguyên nhân ấy, thì tất cả các giải pháp nó đều là tạm thời và nó sẽ không đưa đến cái câu chuyện là trị dứt điểm và triệt để được. Vậy thì trong video này sẽ giúp các bác chủ xe VF3 hoặc là đang muốn sở hữu VF3 xem video này đều rất giá trị. Đó. Và như thường lệ, nếu các bác thấy video hay và giá trị thì nhớ cho em xin một like và gửi video này cho những cái chủ xe bạn bè của quý anh chị mà đang có sở hữu VF3 để cùng biết và phòng tránh được những cái lỗi phát sinh trong cái quá trình sử dụng VF3. Rồi. Thứ nhất, chúng ta sẽ đi vào phần mềm đi. Thì VF3 nổi tiếng với những cái lỗi kinh điển như thần rùa, là lỗi giảm công suất, hay là lỗi phanh ABS, lỗi ắc quy 12V, rồi loanh quanh đâu đó khoảng 5-6 lỗi gì đấy. Nhưng mà bản chất của tất cả những cái lỗi phần mềm đấy ấy, thì các bác thường sẽ đánh đổi có khá nhiều nguyên nhân. Rồi, đầu tiên chúng ta phải hiểu rõ ấy, để tìm được cái nguyên nhân đằng sau những cái lỗi này ấy, thì chúng ta phải xác định VF3 ấy, hay là bất cứ cái xe điện nào bản chất nó chính là một chiếc điện thoại hoặc chiếc máy tính mà có 4 bánh đi. Thì nó khác hoàn toàn xe xăng nhé. Xe điện nó khác hoàn toàn xe xăng ở cơ chế đấy. Thế nên là cái trung tâm của nó ấy, nó sẽ chia được hai phần. Phần thứ nhất, hệ thống điều khiển, hệ thống phần mềm, bộ não. Có nghĩa là nơi đấy là nơi xử lý tất cả những dữ liệu. Phần thứ hai là cái phần thân, mình gọi là phần cơ bắp đi. Thì trong cái phần thân ấy thì cái đại diện chính cho nó chính là hệ thống pin cao áp. Hệ thống pin cao áp này sẽ được sử dụng cho những thiết bị gì? Thứ nhất, cái pin cao áp này ấy, nó sẽ thông qua cái biến tần. Và biến tần ấy nó sẽ thay đổi dòng điện DC thành AC, từ một chiều thành xoay chiều, để cung cấp điện năng cho cái động cơ 32 kW đấy, ở trên con VF3 cầu sau. Thứ hai, nó cung cấp hệ thống năng lượng cho hệ thống dàn mát sử dụng điện áp cao nhé các bạn nhé. Đấy, cái máy nén khí ở bên trong này ở trên hệ thống điều hòa là sử dụng điện cao áp nhé. Thứ ba, đấy là hai cái phần chính. Còn một cái nữa đó là cái hệ thống pin đấy, khối pin đấy nó sẽ có một bộ hạ áp gọi là DC to DC. Nó chuyển từ cái dòng điện áp 358V định mức của cái cục pin cao áp bên dưới này về 12V để sạc vào cho hệ thống ắc quy 12V ở trong này. Mình nói thứ hai đó là hệ thống phần mềm, hệ thống bộ não ấy. Vừa nãy mình nói là hệ thống cơ bắp nhá. Cái phần thứ hai, hệ thống bộ não bản chất nó giống như một cái máy tính. Cái máy tính này thì nó sử dụng cái điện áp 12V ở cái bình ắc quy trong này. Và cái bình ắc quy trong này thì nó sẽ cung cấp hệ thống điện cho hệ thống phần mềm, hệ thống màn hình giải trí trung tâm, hệ thống đèn, hệ thống còi và tất cả những cái hệ thống mà nó điện áp 12V xung quanh xe, nó gọi là phần phụ thôi. Đấy, lên xuống kính, motor lên xuống kính, tất cả những thứ đấy. Thì cái điện áp đấy nó chủ yếu sử dụng bằng cái bình ắc quy 12V này. Vậy thì khi chúng ta hiểu rõ vấn đề ấy, thì chúng ta sẽ thấy thường là nhiều người hiểu nhầm nhé, là VF3 sẽ lấy điện trực tiếp từ cái điện cao áp ở cái pin to kia lên trên hệ thống này, nhưng không phải. Chúng ta tạm hiểu nó là một cái khối năng lượng khổng lồ và nó cung cấp cho cái hệ thống dưới này, hệ thống hạ áp này 12V qua cái ắc quy này. Và ắc quy này sẽ cung cấp nguồn điện cho cái con màn hình trung tâm và hệ thống phần mềm. Vậy thì điều gì xảy ra? Chúng ta hãy quay lại tiếp cái câu chuyện của những ai là ở đây hầu như mọi người đều sẽ có máy tính hết. Và mọi người đều hiểu ấy, là khi mà mọi người chơi game hay là mọi người làm những cái tác vụ mà có công suất lớn ấy, thì thường đối với những máy tính Windows nhé, mọi người sẽ phải cắm sạc. Để sao? Để chiếc máy của mình sử dụng tối đa công suất. Còn nếu mà khi không cắm sạc ấy, hệ thống tự hạ công suất xuống. Đấy là đối với máy tính. Còn đối với con xe này và cụ thể ở trên này thì lỗi nó xảy ra ấy, là khi cái con hệ thống điều khiển bên trong bản chất nó là hệ thống phần mềm firmware ấy, nó bị đói, nó không đủ năng lượng thì nó sẽ sinh ra câu chuyện là bị hoa mắt. Nó giống như kiểu con người chúng ta thôi. Nếu mà ăn không đủ ấy thì bây giờ bảo cho đi giám sát, cho đi chỉ huy, cho đi điều hành các thứ thì mắt sẽ bị quáng gà. Nhìn con này thì sang con khác. Thì bản chất con này nó cũng y hệt như thế. Khi mà cái công suất của nguồn nó không đủ ấy thì cái con hệ thống phần mềm bên trong này xử lý ấy, nó sẽ dẫn đến câu chuyện là nhiễu và sai. Và khi sai như thế ấy, thì nó sẽ dẫn đến một loạt các tín hiệu sai. Tín hiệu thu thập về từ các cảm biến ở trong xe, ở các bộ phận ấy, nó sẽ sai. Cái này nó không giống như xe xăng nhé.
cái đầu vào nó khác hoàn toàn. Ví dụ khi chúng ta đạp chân ga thì cái tín hiệu nó sẽ tùy theo cái mức độ đạp nhé, tín hiệu nó sẽ gửi về thông qua con VCU, bộ điều khiển trung tâm. Thì cái con VCU ấy nó sẽ dựa vào cái tín hiệu đấy để nó xác định xem là ông chủ xe này ông đang muốn đi chậm hay đi nhanh. Từ đó nó sẽ đặt một cái tín hiệu nữa đẩy vào cái con biến tần. Con biến tần nó đẩy mạch BMS xả dòng điện mạnh ra, cung cấp vào cái con motor, giúp con motor đi nhanh hơn. Đó, nguyên lý của nó là như thế, chứ nó không giống như cơ khí, giống như là xe xăng hay xe dầu. Đó. Thì vậy thì nó sẽ bị lỗi khi cái con kia nó bị đói. Bản chất lỗi ấy là cái con tín hiệu đầu vào nó bị hoa mắt. Hoa mắt là do nó bị đói, đói là do cái bình này nó yếu. Chúng ta hiểu rõ nguyên lý ấy, cái bình này nó yếu. Vậy thì khi mà bình nó yếu ấy thì chúng ta lại quay lại xem những nguyên nhân nào thường khiến cái bình yếu. Đấy, mình đang nói đến là nguyên nhân thứ nhất nhá. Đấy. Vậy thì nguyên nhân đầu tiên chúng ta phải để ý ấy, đó là mọi người độ chế quá nhiều. Độ chế quá nhiều nó sẽ dẫn đến câu chuyện là nó ăn điện bình. Thứ nhất là các bác độ chế quá nhiều các thiết bị khác. Thứ hai là sai công suất. Thường là chúng ta hay chơi cả quá công suất. Ví dụ đèn nó chỉ là 55W từ độ 70-80W thì nó sẽ dẫn đến cái công suất của thằng này nó bị thay đổi. Cái thằng bình này nó phải tiêu tốn nhiều hơn. Và khi tiêu tốn nhiều hơn ấy thì cái hệ thống bên trong này, đối với những cái con firmware cũ nhá, tín hiệu nó vẫn còn ngu. Đấy, nó sẽ không kịp lấy điện từ cái điện cao áp này nó chuyển đổi để bơm ngược lại, xa ngược lại cho con ắc quy này. Dẫn đến con ắc quy lúc này thì điện áp bị yếu. Điện áp yếu nó sẽ báo một loạt lỗi lên trên màn hình. Đấy chính là bản chất của vấn đề. Đấy. Vậy thì những nguyên nhân nào khiến điện áp của cái con bình này nó sụt nhanh? Đầu tiên chúng ta phải nói như vừa nãy, đó là nguyên nhân độ chế quá nhiều. Nó sẽ ăn nguồn điện vào bình. Đấy là một trong nguyên nhân mà mình khuyên các bác rất là nhiều là không nên độ chế. Bản chất của nó là như thế. Thứ hai, đó là lỗi do nhà sản xuất. Lỗi do nhà sản xuất là như thế nào? Bản chất như mình đã chia sẻ, VF3 hay là VinFast đều là những hãng xe mà rất là mới. Và con này mới tuổi thọ đâu đó khoảng hơn năm thôi, mới chấm 1 năm từ khi xuất xưởng. Vậy thì nó sẽ có phát sinh rất nhiều lỗi, chủ yếu là do phần mềm chưa tối ưu nhé. Các bác đừng mõm ở đây là nó tung ra một chiếc xe mà nó vẫn có lỗi như thế mà vẫn bán được à? Không phải. Cái quá trình ấy, để một chiếc xe nó hoàn thiện thì bắt buộc nó phải lăn bánh, nó phải được lắng nghe phản hồi từ người dùng. Cái việc lắng nghe sẽ giúp bên hãng họ biết và họ sẽ code lại để cho cái hệ thống phần mềm nó càng ngày nó càng gọn hơn. Nếu không lăn bánh thực tế thì tất cả chỉ là trên lý thuyết. Thế nên là bắt buộc phải lăn bánh, và trong cái quá trình lăn bánh ấy, thì sẽ liên tục update firmware mới. Nên là cái lỗi của nhà sản xuất ở đây chủ yếu nó xung đột giữa phần cứng và phần mềm. Nó giống như kiểu chúng ta mua máy tính ấy. Bản chất một chiếc máy tính mà nó xuất xưởng ra thì đôi khi nó bị lỗi là chuyện bình thường, xung đột giữa phần cứng và phần mềm. Ví dụ như chúng ta mua một chiếc điện thoại chẳng hạn, iPhone chẳng hạn, khi chúng ta mới mua ấy thì nó sẽ update một cái firmware mới, một cái hệ điều hành mới, iOS, ví dụ iOS 26.0rc chẳng hạn. Một thời gian sau nó tiếp tục nó tung ra những cái bản vá để sửa lỗi. Thì cái quá trình mà một chiếc xe này nó không khác gì một chiếc điện thoại. Đấy. Thế nên là một trong những cái tiêu chuẩn hàng đầu ấy, nếu các bác không độ chế mà xe vẫn lỗi thì các bác phải đi update firmware ngay. Tiếp tục mình sẽ tiếp tục bảo vệ VinFast như thế nào. Mọi người cứ chê là nó lỗi đúng không? Vậy thì chúng ta thử nhìn xem những cái hãng xe lâu đời, ví dụ như Ford của Mỹ có lỗi không? Ông nào thử vào xác nhận xem không lỗi đi. Các bác biết cái đời Ford Everest, cái đời trước ấy, 2018 thì phải, những cái con mà nó bị một cái lỗi chảy dầu, lỗi hộp số. Cứ thử check xem có phải không. Vậy Ford lâu năm không? Rất lâu năm rồi. Một số hãng khác cũng có nhá, đừng bảo là không có lỗi. Không chi là một chiếc xe mới ra của VinFast như thế này, việc lỗi là chuyện hết sức bình thường. Và quan trọng nhất ấy, là khi lỗi xảy ra thì hãng họ có thái độ như thế nào và cách xử lý như thế nào thôi. Đừng nói trên đời này không ai có lỗi nhá. Lỗi kiểu gì cũng phát sinh, nhưng mà mình rất ghi nhận cái cách mà hãng họ xử lý. Đấy, thứ nhất là họ lắng nghe, thứ hai là thậm chí ấy, có những người còn được cho mượn xe, còn được trả tiền về câu chuyện mà xe nó nằm lâu nó lỗi nó ảnh hưởng. Đó, thì đấy là những cái mà thực sự hết sức phải ghi nhận của VinFast. Còn các bố cứ bảo chê tôi nhận tiền của VinFast, tôi thề nếu tôi nhận 1 đồng nào của VinFast ra đường xe tâm. Đến giờ phút này nhé, còn tương lai không biết hãng nó có thuê mình quảng cáo hay không thì chưa biết, nhưng mà đến giờ phút này chưa nhận bất cứ 1 đồng nào của VinFast. Đây là tất cả những gì sử dụng trải nghiệm mà đưa ra thôi. Bổ sung thêm cái câu chuyện là liên quan đến cái việc độ chế của mọi người. Khi mọi người độ chế xe điện ấy, cái hệ thống phần mềm nó tương đối khác xe xăng rất là nhiều. Khi mà các bác khởi động hệ thống lên ấy, các bác đạp phanh khởi động ấy, thì ngay lập tức hệ thống nó sẽ quét tất cả những cái thiết bị ở trên xe, thiết bị liên quan đến thiết bị điện. Và nó quét bản chất là gì? Nó quét thông qua một cái hộp điều khiển tín hiệu. Nó sẽ ghi nhận điện trở và dòng tiêu thụ và nó phản hồi ngược lại với hệ thống. Nếu trên hệ thống nó xác nhận là cái điện trở này nó sai biệt, nó khác so với lại cái thiết kế của ban đầu ấy, thì ngay lập tức nó sẽ gửi một cái tín hiệu là nó sẽ ghi nhận có thể là do đoản mạch hay là chập mạch hay là có vấn đề gì ở trong này, và nó sẽ báo lỗi ở trên này. Đấy là chuyện bình thường. Xe điện nó khác xe xăng rất nhiều, nó rất khắt khe trong câu chuyện là liên quan đến cái việc thiết kế và đúng cái sơ đồ. Ví dụ bản chất cái lõi của cái con xe điện ấy
Ngoài cục pin ra thì chính là cái hệ thống điều hành firmware ấy. Tất cả mọi thứ nó giống như được thiết kế mặc định rồi. Ví dụ trên app nó sẽ thiết kế tối đa cung cấp cho cái hệ thống điện này là bao nhiêu watt thì chỉ được vượt quá đâu đó khoảng 10-15% thôi. Còn nếu không ấy, nó sẽ đẩy ngược tín hiệu về để nó báo lỗi. Tại vì sao? Trên xe điện ấy, hệ thống phần mềm nó quản lý rất khắt khe trong cái câu chuyện là để nó tối ưu được cái câu chuyện là quãng đường và hạn chế tối đa việc lỗi. Nếu cái này độ quá đi thì dẫn đến việc là hệ thống nó sẽ phải tiêu tốn nhiều năng lượng hơn cho những cái bộ phận này, dẫn đến cái quãng đường thực sự khi xe di chuyển nó sẽ bị giảm và ảnh hưởng đến cả quản lý pin nữa. Nó sẽ báo sai thông số. Và những điều đấy có thể kết luận một điều ấy là cái hệ thống phần mềm của xe điện nó được gọi là đo ni đóng giày đến từng chi tiết một. Ví dụ thằng này nó chỉ giới hạn công suất, cốt họ có thể làm điều đấy nhé, giới hạn công suất chỉ 55W tiêu thụ trong một bóng này thôi. Đấy, hoặc ví dụ màn hình giải trí trung tâm chỉ tiêu tốn đâu đó khoảng 20W, ví dụ thế. Đấy, hoặc là cái tẩu sạc chỉ ra tối đa 10W thôi. Tất cả đều được đo lường một cách kỹ lưỡng. Vậy khi chúng ta độ chế mọi thứ nó vượt quá công suất thì khi hệ thống nó quét, nó sẽ để về tín hiệu là chỗ thằng này có vấn đề, nó đang có cái câu chuyện gì ở đây đó, và nó sẽ báo lên màn hình dẫn đến lỗi. Còn ở xe xăng ấy thì cơ chế của nó là mang tính cơ học nhiều hơn, nó ít câu chuyện điện tử hơn. Có nghĩa là khi quá giới hạn thì nó thông qua cái cầu trì, nó ngắt cầu trì phạt là xong. Còn xe điện thì khác. Xe điện mọi thứ nếu nó đều quản lý thông qua cái con VCU, hệ thống phần mềm firmware. Tất cả mọi thứ đều được đong ni đóng giày hết rồi. Đấy, nên là chúng ta nếu mà vượt quá cái này thì hệ thống ngay lập tức nó sẽ đưa ra cảnh báo và nó hiện một loạt lỗi. Nó không như xe xăng. Vậy thì sau khi đã xác định được hai cái nguyên nhân chính, thứ nhất là do nhà sản xuất, thứ hai là do cái việc mà độ chế hoặc là ăn công suất khác. Vậy thì giải pháp là gì? Giải pháp chúng ta tìm được cái lõi rồi. Thì hầu như vấn đề nó nằm ở cái con bình ắc quy này. Và cái câu chuyện là mình độ đẽo nó quá nhiều, nó ảnh hưởng. Vậy thì bây giờ quay ngược lại. Việc đầu tiên các bác cần xem xét nếu xe mình đã độ chế và gặp lỗi thì chuyện đấy là không phải là do hãng rồi. Chắc chắn là do mình. Do mình vậy thì mình tìm hiểu xem trong cả con xe này cái thiết bị nào nó đang vượt quá công suất. Hoặc là thứ hai là cái quá trình độ ấy, không phải gara nào độ cũng ok đâu nhá. Có khi là họ cắt nát xe rồi. Đấy, và chúng ta xem cái phần nào nó đang vượt công suất, nó đang nguy hiểm ở đâu. Và từ đấy chúng ta lần ngược về để chúng ta fix cái chỗ đấy đã. Thứ hai đấy, cái việc mà độ quá công suất như mình nói nó sẽ ăn điện bình nhiều hơn. Và từ ăn điện bình nhiều nó sẽ dẫn đến cái công suất của cái bình này nó không đủ. Có nghĩa là lúc đấy cái hệ thống phần mềm nó rất nhạy cảm với điện áp. Công suất không đủ nó sẽ dẫn hệ thống đói ăn hoa mắt, dẫn đến chỉ số báo lung tung. Hình như công suất giảm, báo lỗi thần rùa. Hình như phanh bị hỏng, báo lỗi ABS. Hình như ắc quy có vấn đề, báo lỗi ắc quy 12V. Thì đấy là biểu hiện của việc công suất của mình nó đang không đủ. Và thứ hai như mình nói ấy, nó là do firmware. Vậy thì giải pháp ở đây là gì? Thứ nhất, nếu các bác là người đã độ như mình nói ấy, thì phải lần xem nó đang nằm ở đâu và khắc phục nó. Vậy thì khắc phục nó có hai cách. Cách thứ nhất đó là để khắc phục triệt để ấy, thì các bác nên về zin hoặc là về công suất định mức. Tại vì sao? Nên về zin thì nó sẽ đảm bảo lại tất cả tín hiệu đầu vào nó đều ổn định. Tuy nhiên nếu mà về zin mà vẫn không hết thì bắt buộc cần phải một cái bước nữa. Thường ấy, đối với dòng xe điện này cái khả năng phần mềm của nó có cái khả năng ghi nhớ lỗi. Vậy thì cần một bước nữa tẩy não nó là bằng việc là tháo cái nắp capo này ra, tháo cọc âm bình để trong khoảng 5-10 phút để cho nó xóa trắng lại hệ thống nó rơi bằng sâu. Và sau đó đóng cọc bình lại thì lúc đấy là tất cả nó giống như kiểu ngày xưa anh em mình dùng máy tính ấy, máy tính để bàn ấy, khi nó bị treo, cách tốt nhất là rút nguồn, vứt đấy một lúc. Hoặc nếu mà sâu hơn ấy, nó bị lỗi main thì tháo cái pin ở main nó ra. Ai chơi máy tính bàn ngày xưa đều rõ, ở trong con main nó có cái pin rất nhỏ như thế này, tháo nó ra và để khoảng 5 phút 10 phút xong lắp lại thì đảm bảo hết lỗi, nó là xóa lỗi. Nhưng nếu mà chúng ta không trị dứt điểm ở cái nguồn kia ấy, mà chúng ta reset như kiểu nhiều người anh em vẫn thường ấy, reset kiểu giải pháp tạm thời ấy, tháo ra, tháo nắp capo, tháo cọc bình, nhưng nó chỉ là tạm thời thôi, nó sẽ không trị dứt điểm được, nhưng nó sẽ hỗ trợ cho chúng ta trong câu chuyện mà đang đi gặp vấn đề đấy. Và như mình nói đấy, mọi người phải về zin đã đấy, sau đó xử lý bằng cái câu chuyện là tháo cọc bình để tẩy não cái hệ thống này cho nó về nguyên bản. Tuy nhiên nếu mà làm như thế vẫn chưa hết lỗi, vậy thì đến 80-90% là do trong cái quá trình độ ấy, cái dây cắt tóe loe lung tung ra, nó dẫn đến câu chuyện là nó hở mạch, nó bị oxy hóa, nó dẫn đến cái điện trở ở khu vực đấy nó cao vượt thì nó vẫn báo lỗi là chuyện bình thường. Đã bảo rồi, cái con hệ thống phần mềm nó rất nhạy cảm với lỗi, rất nhạy cảm với lại cái điện áp nên nó báo lỗi bình thường. Thế nên mình cảnh báo rất nhiều rồi. Nếu anh em mua xe cũ ấy thì phải quan tâm rất nhiều cái câu chuyện là chủ xe nó có độ chế hay không. Nếu độ chế mà cắt lung tung thì thôi, tốt nhất là mua xe mới cho an toàn, vì những cái lỗi đấy nó luôn nằm ở đấy và nó trực chờ để gây ra đấy. Còn nếu mà các bác nào độ những cái đao uy tín họ cắm rắc zin ấy, thì khi mình về zin nó đỡ rủi ro hơn rất là nhiều. Và quan trọng hơn nữa là khi mà các bác độ chế như thế thì hãng họ sẽ từ chối bảo hành. Đấy là nguyên nhân mà hãng từ chối bảo hành là do mình.
Đấy, nhưng mà thường là anh em mua VF3 về độ tóe loe luôn thì cũng khó tránh được. Và cái giải pháp an toàn nhất, quan trọng nhất mà các bác phải làm đó là đi update firmware. Như mình chia sẻ thì nếu mà các bác không độ chế gì mà xe vẫn lỗi thì khả năng rất cao là cái xe của các bác là hệ thống phần mềm cũ. Những con firmware cũ ấy thì cái hệ thống phần mềm nó chưa thông minh được, nó chưa ghi nhận được câu chuyện là khi cái điện của bình ắc quy này nó bị yếu thì ấy, nó sẽ kích hoạt cái tính năng DC to DC, có nghĩa là sạc từ từ cái cáp áp kia qua một cái bộ hạ áp về 12V và bơm sạc ngược năng lượng lại vào cái bình này. Và khi mà nó không mãi nó mới làm cái tín hiệu đấy thì nó dẫn đến cái việc là bình này bị yếu. Bình này yếu nó dẫn đến tín hiệu lỗi. Và đôi khi nó bị xả kiệt nhiều quá thì nó sẽ dẫn đến câu chuyện là cái bình nó bị chai, nó chết bình. Đấy. Vậy thì nếu mà chúng ta là xe chưa độ chế gì mà vẫn lỗi ấy, thì hãy đi update firmware lại. Update firmware mới nhất. Firmware mới nhất thì hãng cũng đã tối ưu rất nhiều trong cái câu chuyện này rồi, hạn chế tối đa cái câu chuyện là để cái bình này nó kiệt. Thì cái quá trình đấy là quá trình bắt buộc phải đưa xe vào sử dụng và họ ghi nhận những cái vấn đề đấy thì họ sẽ cốt lại. Mình nghĩ là tương lai họ sẽ cốt lại những cái thông minh hơn nữa. Hiện tại thì mình cũng không biết là nó như thế nào nhé. Nhưng mình nghĩ tương lai là khi cả chúng ta tắt máy, chúng ta đỗ xe thì cái hệ thống bên trong nó sẽ tự nhận biết thông qua cảm biến là khi nó đo năng lượng của cái bình ắc quy này nó bị tụt sâu quá thì nó sẽ tự động có tín hiệu lấy sạc từ pin cao áp bơm sạc lại cái bình này để cái bình này nó không bị kiệt, không bị hỏng. Và cái quá trình khi chúng ta khởi động lại thì nó rất ok, thì lúc nào đảm bảo năng lượng nó cũng đủ. Thì đấy mới là cái mà thông qua phần mềm mới fix được cái lỗi này. Đấy. Còn nếu mà các bác đã update lên bản mới rồi nhưng mà vẫn không hết lỗi thì rất có thể 99% các bác sẽ rơi vào nguyên nhân này. Đó là cái bình của các bác thực tế nó đã bị chai rồi. Cái lỗi đấy các bạn bị khá là nhiều lần thì dẫn đến câu chuyện là cái bình này bản chất nó bị kiệt nhiều quá rồi. Những ai học về điện đấy thì sẽ đều biết là khi bình bị xả kiệt quá nhiều nó sẽ dẫn đến chết bình. Chết bình là sao? Nó không thể lưu trữ được năng lượng nữa. Cái thời gian lưu trữ nó rất là ngắn và bắt buộc chúng ta phải làm hành động đó là thay bình. Thay bình thì nó sẽ giải quyết được cái vấn đề đấy. Và sau khi update phần mềm và thay bình thì mình nghĩ là đến 99% sẽ xử lý triệt để được cái lỗi này. Ngoài ra có một cái ý tưởng ở đây của mọi người, đó là nếu mà tôi lắp những cái đồ như thế này mà tôi nâng công suất lên, đúng không ạ? Đấy, tôi không muốn là bản chất nó yếu ở bình rồi, đúng không? Vậy thì bây giờ tôi sẽ thay một cái bình mới công suất lớn hơn. Ví dụ bình này đang là 60A, 12V 60A mà tôi nâng cấp lên bình 12V 90A đi, có nghĩa là 150% nữa công suất thì có được không? Câu trả lời là không được. Vậy tại sao lại như thế? Thứ nhất, như mình nói ấy, bản chất cái hệ thống của xe điện ấy nó đã được đo ni đóng giày đầy đủ rồi. Cái vị trí phần cứng ở đây nó phù hợp với cái bình với kích thước như thế thôi. Nếu mà chúng ta nâng công suất lên khoảng 150% thì dẫn đến cái kích thước bình nó sẽ to hơn, nó không vừa trong cái khoang này, nó ảnh hưởng trực tiếp. Thứ hai là nếu mà chúng ta không triệt để được cái vấn đề liên quan đến firmware, đó là bản chất ấy, là khi nó hết bình, nó thấy tín hiệu yếu thì ngay lập tức nó phải bơm năng lượng từ pin cao áp vào bình ắc quy để sạc ngược lại. Nhưng mà bây giờ chúng ta thay bình to và chúng ta vẫn không fix cái lỗi đấy thì nó dẫn đến câu chuyện là nó chỉ kéo dài, có nghĩa là trước thay vì 10 phút chúng ta đi thì nó báo lỗi, bây giờ nó được kéo lên được khoảng 15 phút 20 phút thì nó mới báo lỗi, thì có nghĩa là lúc đấy bình nó mới cạn thì nó vẫn không giải quyết được triệt để. Và thứ ba nữa, rủi ro lớn nhất đó là chúng ta thay một cái bình này nó vượt quá công suất, nó sẽ dẫn đến hãng từ chối bảo hành vì nó thay đổi mẹ kết cấu rồi, rủi ro cực lớn. Thế nên là tốt nhất là không nên động chạm đến câu chuyện là thay cái bình quá to vẫn công suất định mức mà chơi. Đấy, thì nó hạn chế tối đa cho mình cái rủi ro liên quan đến câu chuyện là vượt quá tất cả những cái tiêu chuẩn của hãng. Và khi vào đấy thì họ cắm máy, họ check cái lỗi ngay mà, nó ghi nhận tất cả thông qua những cái tín hiệu phần mềm. Xe điện nó còn kinh khủng hơn, nó kinh khủng hơn xe xăng nhiều, nó ghi nhận được tất cả thông qua lịch sử của phần mềm, đo được hết. Đấy, thế nên là dẫn đến câu chuyện là tốt nhất là không nên độ bình. Đấy, ngoài ra còn một thứ nữa, cái việc mà chúng ta nâng bình to ấy thì đồng nghĩa cái hệ thống DC convert, có nghĩa là bộ hạ áp của nó ấy, được sinh ra để sạc đầy cho một cái bình công suất giả sử 60A thôi. Nhưng mà chúng ta chơi quả bình 90A thì đồng nghĩa với việc cái bộ đấy nó phải xài lâu hơn. Có nghĩa là cái thời gian để nó sử dụng cái bộ đấy, ví dụ trước thì chúng ta chỉ có mất mấy chục phút là chúng ta sạc đầy cái bình ấy rồi, nhưng mà bây giờ cái bộ đấy nó phải làm việc thời gian lâu hơn, mệt hơn, thì nó không được thiết kế tiêu chuẩn để phù hợp với cái bình này, nó dẫn đến lâu dần thì nó phát sinh lỗi. Đấy, kiểu làm việc quá tải ấy thì hãng nó cũng từ chối bảo hành là đúng. Đấy, thế nên là tốt nhất không nên thay bình công suất lớn ở đây làm gì. Đấy, nếu bình yếu thay bình mới thì mình tin đấy chắc chắn là sẽ giải quyết triệt để đến 90%. Và chúng ta nhớ là phải về zin hoặc về công suất định mức. Đấy, nếu không thì lỗi vẫn hoàn lỗi. Chốt lại vấn đề fix lỗi ở đây ấy. Thứ nhất, nếu xe đã độ và can thiệp điện thì lỗi là do tất cả những cái phần đấy nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái bình. Thứ hai, mà xe không độ đẽo gì mà vẫn bị lỗi thì khả năng cao ấy là cái firmware cũ nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái bình này. Chúng ta thay bình, chúng
chúng ta fix lại và chúng ta cuối cùng vẫn phải đi update phần mềm mới nhé, thì sẽ xử lý được tất cả những cái vấn đề đấy triệt để. Vì cái quá trình làm ấy, hãng họ liên tục ghi nhận vấn đề, họ phá lỗi và xử lý rất là quan trọng. Nên là đừng nghe những ông nào bảo là firmware cũ đang ổn định, tốt nhất là đừng đi làm. Cái điều đấy không đúng. Với xe điện thì update là quan trọng nhất. Vì tất cả những cái lỗi này sau khi qua update ấy, nó sẽ triệt để hết. Tiếp theo chúng ta đến với một cái lỗi nữa mà thường mọi người sẽ bị ghi nhận, đó là lỗi pin ảo. Sụt đột ngột. Ví dụ đang đi còn 20% nhưng mà đi được vài mét. Pin ghi nhận trên màn hình là 20% nhưng đi được vài mét tụt xuống 5%. Sụt đột ngột. Vậy thì nguyên nhân của lỗi này là gì? Nguyên nhân của lỗi này ấy là do các cell pin nó không cân bằng. Chúng ta tạm hiểu quả pin này là 18,6 kW, được cấu tạo từ 112 cell pin với điện áp định mức là 3,2V và 52 Ah. Vậy thì cái pin này ấy, nó sẽ được ghép nối tiếp với nhau. Nối tiếp là gì? Cực âm của thằng này đấu với lại cực dương của thằng kia theo dây. Đấy, mọi người có thể xem sơ đồ trên này. Mắc nối tiếp thì nó được cái ưu thế là nó sẽ cộng dồn tất cả cái điện áp lại với nhau. Ví dụ lúc này điện áp của cái pin này nó sẽ bằng 3,2V nhân với 112 cell pin bằng 358V, là đưa vào điện áp cao áp rồi. Đấy, mặc dù cao áp nó hơi thấp tí nhưng mà vẫn là điện áp cao áp và điện áp đấy đủ để giật chết người đấy. Và nó vẫn giữ nguyên được cái dung lượng. Dung lượng lúc này là 52 Ah. Đấy. Vậy thì công suất của nó lúc này sẽ là 358V nhân với lại 52 Ah là nó tương đương là 18,6 kWh. Nó ra khối lượng pin này. Ngoài ra nếu mấy cách mắc song song là gì? Dương của ông này nối với dương của ông kia, âm của ông này nối với âm của ông kia. Đấy, cuối cùng nó ra hai đầu dây. Vậy mắc song song nó được ưu thế là gì? Giữ nguyên được cái điện áp. Điện áp lúc này nếu mắc song song 36 quả này với nhau thì nó là 3,2V. Điện áp của cả quả pin nhá, nó sẽ không gây giật nhưng mà dung lượng của nó sẽ rất là lớn. Dung lượng lúc này sẽ là bằng 112 cell nhân với 52 Ah là bằng 5824 Ah. Vậy thì lúc này công suất của quả pin nó vẫn là 3,2V mà nhân với lại 5824 Ah thì nó cũng bằng 18,6 kWh. Nhưng mà xe điện thì bao giờ họ cũng đấu nối tiếp nhé. Đấy, các cell pin lại với nhau. Vậy thì chúng ta hãy tưởng tượng đây là một cái bể chứa rất là lớn với dung tích là 18,6 kWh và được tạo từ 112 khoang với điện áp định mức là 3,2V. Vậy thì khi chúng ta làm đầy cái khoang đấy, khi đổ đầy thì chúng ta phải đổ đầy tất cả. Vì trong cái pin ấy nó sẽ can thiệp bằng một bộ mạch, đó là mạch cân bằng pin, quản lý pin thông minh ấy, là BMS. Cái này nó có tác dụng là gì? Nó giống như một người đứng ở điều khiển, san sẻ đều tất cả cái dung lượng ấy, cái mực nước ở trong các ô với nhau đồng đều. Vậy thì trong cái quá trình mà chúng ta không sạc đầy ấy, thì lâu dần cái cell pin nó bị lệch. Ví dụ khi pin của tôi đang là 80% pin nhưng trong đấy có một ô là nó chỉ có 60% pin thôi. Vậy thì lúc này điện áp thực sự và công suất thực sự của quả pin ấy nó gọi là nguyên lý của mắt xích yếu. Thì lúc này điện áp nó sẽ đo bằng cái điện áp của cell pin thấp nhất. Cell pin thấp nhất lúc này nó là khoảng 60%. 60% mà nhân với lại 3,2 thì nó ra cái cell pin thấp nhất, đúng không? Dung lượng lúc này sẽ bằng 1,92V nhân với lại 112 cell bằng khoảng 215V. 215V mà nhân với 52 Ah thì nó bằng xấp xỉ khoảng hơn 11,1 kg. Chứ không phải là 80% như cái kia đâu nhá. Đấy, thì thế nên đang đi nó sụt là chuyện bình thường. Đấy là nguyên lý gốc của cái câu chuyện là pin nó bị tụt đột ngột. Vậy giải pháp là gì? Cái giải pháp là chúng ta phải đổ đầy, cân bằng lại tất cả các cell pin. Nếu để lâu ấy, một cell pin chết hoặc là kiệt thì nó dẫn đến là cái quả pin ấy sẽ bị hỏng nhá. Hỏng là bản chất là chết các cell pin. Đấy. Vậy thì lúc này chúng ta phải làm gì? Có một cái cách giải pháp trong cái này, đó là chúng ta sạc chậm. Hiện tại thì VF3 chỉ sạc được trụ DC thôi. Trụ DC bây giờ trụ thấp nhất ở ngoài sạc nhanh nó là 20 kg và thực tế nó bơm vào con này là khoảng tầm 17 kg rưỡi. 17 kg rưỡi. Sạc chậm, sạc đầy 100%, sau đó là ngâm. Nhưng mà ngâm ở những trụ đấy thì cũng chỉ ngâm được khoảng 10 phút thôi thì nó hết. Nếu mà không ngâm lâu quá thì chúng ta bị phạt quá giờ đỗ. Còn nếu mà ngâm được thì ngâm được 30 phút thì càng tốt. Còn nếu không ấy, ngon nhất thì các bác sử dụng cái sạc DC cầm tay 3,5 kg, 3,5 hay 3 kg nhỉ? 3,5 kg DC. Đấy, có V3 này, cắm trực tiếp vào và để qua đêm. Đấy cũng là lý do mà tại sao ấy có nhiều bác xài xe điện rất nắn nót, đó là không bao giờ sạc đầy mà lại thua mấy cái ông thường xuyên sạc đầy. Vì mấy ông thường xuyên sạc đầy hay sạc ở trụ AC. Ví dụ như con 5, con 6, con 8, nhiều bác ấy cũng phản hồi là tôi toàn sạc nhanh thôi, sạc đầy xong rồi thậm chí là sạc đầy 100% pin liên tục, nhưng mà đi 3 năm thì chỉ có chai 3% thôi, trung bình một năm chai 1%. Thì nguyên lý nó ở đâu? Cái sai sót ở đâu? Nguyên lý ở việc là ông ấy sạc chậm, ông ấy cắm sạc AC và các ông ấy ngâm được lâu. Đấy, dẫn đến câu chuyện là các pin nó luôn đầy cell pin, nó không bị kiệt, nó không bị lệch.
nó dẫn đến câu chuyện là cái mức độ chai của nó ít hơn cả những ông khác, ông nắn nót, nhưng mà ông ấy không sạc đầy hàng tháng. Nên đấy, nếu mà ok nhất thì vẫn cắm sạc chậm, và sạc đầy lại thì nó sẽ xử lý triệt để được cái bệnh đấy. Nó sẽ kéo dài được cái tuổi thọ của pin rất là lâu và tránh cái câu chuyện bị sụp bất ngờ. Tiếp theo đó là lỗi phần cứng. Đấy là xong phần mềm nhá. Phần mềm rất nhiều lỗi nhưng mà chung quy nó vẫn là do cái con ác quy này. Phần nhiều nhá. Với thứ hai là do cái hệ thống phần mềm nó vẫn còn xung đột, nó chưa ok. Thì chúng ta phải kiểm tra cái đấy là sẽ giải quyết được triệt để. Còn thứ hai liên quan đến lỗi phần cứng. Phần cứng thì bé ba này đầu tiên chúng ta phải gặp đó là lỗi thương lái. Các bác có thể xem ở trên video minh họa. Cái thương lái của VF3 này nó hay bị lỗi. Nó bị lỗi là gì? Khi mà chúng ta đi qua những khu vực giảm tốc ấy thì nó cảm giác như kiểu long thòng sọc ấy, cảm giác như nó rất là hở, nó bị dơ ra, nó lục cục. Và cũng có khá nhiều bác thay con thước lái này đến 2 lần rồi nhưng vẫn không hết. Thì thực ra mình nghĩ là cái chi tiết này do hãng họ cũng tự sản xuất mà cũng trong cái quá trình hoàn thiện, thế nên là nó cũng sẽ phát sinh lỗi. Vậy thì nếu mà để triệt để nhất thì tốt nhất là các bác cứ vào hãng để giải quyết triệt để. Còn các bác sẽ được thay thế miễn phí nhé. Còn như mình thì mình sẽ chờ đợi, tại vì mất một thời gian nữa mình tin là hãng họ sẽ hoàn thiện nốt cái phần thước lái này sẽ ngon lại, nó sẽ fix được những cái lỗi lọc ở trong xe. Đấy. Thứ hai, đấy là cái vấn đề liên quan đến thước lái. Đây là lỗi từ nhà sản xuất và chúng ta hoàn toàn có thể thông qua bảo hành, đăng ký lịch và chúng ta được miễn phí thay cái thước lái này. Rồi. Tiếp theo, một cái lỗi nữa đây, mời cameraman vào trong xe. Cái vấn đề lỗi phần cứng tiếp theo ấy, đó là cái cần gạt mưa này. Cần gạt mưa này có một cái phiên bản mà mình nhớ là đời sản xuất khoảng tháng 5, tháng 6, tháng 7, tháng 8 ấy, thì hay bị lỗi cái cần gạt mưa này, có nghĩa là xi nhan phải thì nó không nhận tín hiệu. Xi nhan phải nó không nhận tín hiệu là lắm lúc mình còn phải giữ cơ. Thì cái cần gạt mưa này mình thay 2 lần. Đây, và cũng được vào hãng thay. Giá của cái này nó đâu đó là khoảng 1 triệu. Khoảng 1 triệu. Cần gạt mưa này mình phải thay lần đến 2, sau đó mình update phần mềm thì nó mới hết triệt để được. Thì đây là cái lỗi phần cứng nhá. Cái phần cứng này chúng ta tốt nhất là cứ vào hãng. Thì mình nghĩ là cái chi tiết này thì mình có hỏi qua kỹ thuật ấy, thì họ bảo là do cái cần gạt mưa này tích hợp khá nhiều chức năng nên nó dễ bị lỗi. Thì trong này nó cũng có thứ nhất là nước này, thứ hai là gạt mưa này, thứ ba là đèn này, đấy, thứ tư là xi nhan này, nên là có thể nó sẽ gây nó nhiều chức năng quá nên nó dễ lỗi. Nên là việc là nếu mà lỗi thì các bác cứ vào hãng thay, đấy là nó sẽ hết và cập nhật phần mềm. Thì những cái lỗi này đều giải quyết được bằng câu chuyện bảo hành, không mất tiền. Rồi, tiếp theo ấy, nhiều bác gặp đó là lỗi màn hình trung tâm. Màn hình trung tâm sẽ bị tình trạng đó là sọc hoặc là đơ lag. Thì lỗi này cũng khá phổ biến. Mình nghĩ một phần quan trọng chắc nó cũng liên quan đến từ cái câu chuyện là thứ nhất là có thể do cái lô màn, thứ hai là có thể do trực tiếp là cái bình ắc quy đấy nó bị yếu điện thì nó dẫn đến ảnh hưởng cái này. Và mọi người có thể khắc phục một cách, đây cameraman ở đây, mọi người ấn cái nút này, ấn giữ khoảng 30 phút để nó tắt hẳn cái hệ thống này và nó khởi động lại, giữ khoảng 30 giây nhá, quên 30 giây đấy thì nó sẽ tắt và nó khởi động lại, thì nó sẽ fix được cái lỗi đấy tạm thời. Còn quan trọng nhất là các bác cứ đi update phần mềm đi thì những cái lỗi nó sẽ được khắc phục. Còn nếu liên quan đến phần cứng ấy thì chúng ta hoàn toàn có thể đặt lịch để hãng họ sẽ check. Nếu mà lỗi liên quan đến phần cứng họ sẽ sai miễn phí cái màn này. Màn này không rẻ đâu nhá, màn này trị giá 20 củ đấy nhá. Đó, các ông đừng bảo là hàng của VinFast nó rẻ, cái màn hình trung tâm thì trị giá 20 củ đấy. Cho nên là nếu lỗi từ nhà sản xuất thì cứ đặt lịch và fix. Còn nếu không ấy, nó vẫn bị đơ và lag thì có thể do cái firmware nó chưa tương thích, thì chúng ta đi update phần mềm. Update phần mềm là một giải pháp cực kỳ quan trọng và sẽ sửa được lỗi. Nó sẽ làm cho cái phần cứng firmware này trở nên thông minh hơn, tối ưu hơn, vận hành tốt hơn. Rồi, lỗi thứ tư mình muốn nhắc đến liên quan đến cái câu chuyện là sạc bị lỗi. Có nghĩa là khi chúng ta sạc đầy rồi, chúng ta ngồi trong xe, chúng ta chờ sạc đầy rồi, và khi sạc đầy rồi, trên màn hình đã báo là ok rút súng được rồi, thì chúng ta ra rút nhưng mà rút không được. Rút không được, cái súng nó vẫn cắm ở đây. Thì chúng ta ấn không được thì có hai cách. Cách thứ nhất ấy, là trong xe nó vẫn tầm ngầm hiểu là chúng ta chưa mở khóa hết, thì chúng ta chỉ cần việc là khóa xe lại và chúng ta bấm mở lại thì ngay lập tức cái súng nó sẽ nhả ra. Còn trường hợp nó không nhả ra nữa thì chúng ta chơi quả phần cứng. Đây, phần cứng thì ở khu bên rear này, đây, mời cameraman vào đây. Các bác lật cái hốc lên, nó sẽ có một cái sợi dây ở đây. Đây, chúng ta chỉ cần giật cái dây này ra thì tự khắc ấy, nó sẽ bung cái súng ra. Đó. Thì đây là cái giải pháp liên quan. Đừng hoang mang nhé, cái chuyện này xảy ra khá là bình thường đối với lại trong cái quá trình chúng ta đi sạc, nên là không phải sợ. Đấy, khi nó bị thì có hai cái giải pháp như thế. Một cái lỗi tiếp theo mà mình ghi nhận là có khá nhiều chủ xe cũng bị rơi vào trường hợp đấy, đó là bị lỗi liên quan đến phanh tay điện tử. Lỗi này cụ thể như thế nào? Đó là vỡ. Thì mình nghĩ là nguyên nhân một phần là do phần cứng, và thứ hai là cũng là do cái quá trình chúng ta sử dụng là sao. Khi chúng ta đỗ xe ấy, thì chúng ta không về N, chúng ta về P luôn, và chúng ta đỗ ở những cái địa hình mà nó khá là căng, nó gây lên áp lực lên cái hệ thống phanh phải đỗ ấy, thì nó có thể gây vỡ và gãy. Thì giải pháp đơn giản thôi, ra hãng bảo hành,
vẫn là bảo hành miễn phí nhé. Một cái lỗi nữa mà rất nhiều bác gặp đó là lỗi càng A và routine ở trong này. Đấy. Cái lỗi càng A này thì hiện tại là những cái đời xe mới bây giờ là không còn nữa, chủ yếu là những cái đời xe mà bản tiên phong thì cái càng A bản tiên phong nó to hơn nhưng mà nó có cái lỗ ở giữa. Đấy, các bác có thể xem hình ở đây thì cái lỗ ở giữa nó làm cho cái càng A nó bị yếu đi. Thì sau khi hãng họ cũng ghi nhận những cái vấn đề đấy và họ khắc phục, họ đã thiết kế một cái bản càng A mới liền mạch, cứng hơn, ok hơn, và khi bị lỗi như thế các bác hoàn toàn có thể ra bảo hành. Và routine của con này cũng tương đối mong manh. Đấy, thì tất cả những cái lỗi đấy là liên quan đến lỗi của nhà sản xuất thôi. Thì trong cái quá trình VinFast họ bán xe và họ ghi nhận phản hồi từ người dùng thì họ đưa ra những cái giải pháp rất là hay. Họ thay tất cả miễn phí hết nên là cũng không ngại gì. Nếu mà các bác lo thì các bác cứ phang thật mạnh cho mình để cho nó lỗi ra thì bắt đầu ra hãng họ sẽ thay cho mình, không tự nhiên ra thay thì nó cũng hơi khó. Đấy, trừ khi là có mối quan hệ nó vui vui tí thì có khi họ cố vấn kỹ thuật họ sẽ xử lý cho mình. Sau khi tổng hợp lại hết ấy, thì mình thấy VF3 vẫn là một chiếc xe rất ok mà ngon. Và sau khi nhìn được cái vấn đề nguyên nhân lỗi của phần mềm ở đâu thì chúng ta cũng hoàn toàn tự tin và sử dụng chiếc xe này. Điều kiện tiên quyết nhất VF3 vẫn là một chiếc xe ngon khi chúng ta chịu khó update phần mềm và hạn chế công việc độ đẽo. Như mình nói ấy, nguyên tắc của hệ điều hành của những cái phần cứng này nó rất là căng, nó rất là khắt khe, nó rất là chi tiết. Thì nó liên quan đến câu chuyện là quản lý pin, nó liên quan đến câu chuyện là tối ưu quãng đường. Mọi thứ nó đều được đong đo đếm hết sức rồi, nó là điện tử, nó không phải là cơ khí, nó là điện tử rất là nhiều, dẫn đến việc là mỗi cái thông số nó sai sót nhỏ thôi nó tích lũy lại nó sẽ báo đến hệ thống lỗi. Đấy, nên là chủ yếu VF3 các bạn sẽ bị lỗi phần mềm khá là nhiều, và hy vọng là sau khi xem video này chúng ta đã xác định được cái lỗi của chúng ta nằm ở đâu và có cái giải pháp khắc phục cho nó một cách triệt để. Mà fix được rồi thì hãy quay lại và cho mình xin một cái bình luận, một cái xác minh để cho nhiều người cũng tìm được những cái giải pháp hay. Và ngoài ra nếu các bác trong quá trình sử dụng gặp những lỗi nào khác ngoài những lỗi mình đã chia sẻ thì có thể comment xuống bên dưới để chúng ta cùng nghiên cứu xem cái lỗi là như thế nào và cùng bóc tách xem cái giải pháp để cho những người khác hoặc là chính bản thân mình có thể khắc phục triệt để được. Còn VF3 là một chiếc xe mình đánh giá rất lành khi chúng ta không can thiệp độ đẽo gì. Đấy, chúng ta dùng tất cả là zin. Và mình hy vọng thôi trong tương lai ấy, VinFast họ sẽ update cái firmware nó tốt hơn để chúng ta có thể tự tin trang bị thêm một cái tàu 12V để lấy điện từ bình ắc quy ra một cách tự nhiên và ok nhất. Chứ hiện tại thì mỗi cái cổng xe thôi, nếu mà có Apple CarPlay và Android Auto ấy thì đang rất vướng trong câu chuyện là không có nguồn để cung cấp cho cái hệ thống cam hành trình. Đấy, mà cam hành trình là một trong thứ mà bây giờ là gần như phải trang bị trên xe rồi. Đấy, hy vọng là hãng xem được video này thì cũng sẽ đưa những cái cải thiện đấy vào trong cái hệ thống phần mềm, và mỗi cái việc mà chúng ta bình luận, chúng ta phản hồi với hãng cũng là một cách để chúng ta hoàn thiện hơn được cái xe mình đang có. Đấy, và cũng là cái cách để giúp VinFast trở nên thành công hơn, vì mình cũng tin là VinFast rất tử tế trong sản phẩm. Làm gì có một cái hãng nào họ tự tin họ bảo hành đến 7 năm với pin và 8 năm với xe. Đấy, và không quá 160 km, luật mới thay đổi thôi. Đấy, còn lại là những hãng khác các bác cứ chê Việt Nam nhưng mà hãy thử xem những hãng khác họ chỉ bảo hành có 3 năm thôi. Đấy, 100.000 km thì phải. Đấy, và đấy là những thứ mà chúng ta phải ghi nhận. VinFast vẫn sẽ phát sinh lỗi, nhưng quan trọng nhất là cái thái độ của hãng khi họ chấp nhận lỗi, họ fix lỗi cho khách hàng và họ xử lý cái lỗi đấy một cách rất êm đẹp. Đấy là cái thứ mà thực sự rất quan trọng và rất ghi nhận của VinFast. Video này nhấn mạnh một lần nữa, không nhận tiền của VinFast nên các bác chửi mình hoặc là đánh giá mình như thế nào thì tùy các bác thôi. Đấy, còn những ai đã mua rồi họ nhận được cái giá trị thực sự từ chiếc xe. Đấy, và mọi người có thể nhìn trong comment bên dưới, họ đánh giá một cách rất ok luôn. Còn hầu như những người mà chê và chửi thì là những người mà nghe thôi, nghe đám đông thôi, họ FOMO rất là nhiều. Đấy, và cuối video cảm ơn các bác đã xem video, và các bác nếu video mà thấy hữu ích thì cho mình xin một like, một đăng ký kênh, tại vì mình sẽ chia sẻ nhiều hơn những cái thứ hay ho của VF3 đối với những chủ xe VF3 và những thứ loanh quanh xe điện để mọi người có nhiều cái thú vị hơn. Mình cũng là một người mà khá là tái máy nghịch ngợm đối với những chiếc xe, nhưng mà mình không độ chế nó quá nhiều để tránh lỗi. Đấy, thì hy vọng là video này đem lại nhiều giá trị cho các bác chủ xe VF3 và những bác đang quan tâm đến VF3 và đang chuẩn bị sở hữu VF3 để tránh phát sinh những cái lỗi không mong muốn. Đấy, xin chào và hẹn gặp lại cho các bác trong video khác.